Xin chào tất cả mọi người, hôm nay mình dẫn mọi người tham quan chỗ nuôi cá của mình nhé. Chúc mọi người xem video vui vẻ. Đây là khu lai tạo và phơm cá lia thiêu của mình. Cá này cũng đang lai đây. Còn đây là Dumbo Santa. Đây là hồ cá trống Dumbo và rồng xanh HB Gecko. Và đây là hồ cá mái Dumbo với HB Gecko. Kế bên là hồ rồng xanh, mình mới vớt trống ra và đang thay nước. HB Gecko. Những hồ này mình nuôi trong nhà có mái che và không có dùng oxy nha mọi người. Đây là hồ Lotobat. Rồng đỏ Indo. Này là hồ coi đen. Mời mọi người theo mình ra vườn. Thank you.
theo. Và bên này là hồ cá cộng đồng. Có cá bảy màu tạp, cá hột lựu, cá bình tích. Mình nuôi chung một hồ. Dây nhãn lồng nè mọi người. Đây là dây khổ qua gừng. Trái nó nè mọi người. Hồ này mình nuôi ốc bươu đen. Chưa nắng mà nó lên ăn lá mì thấy ham nha mọi người. Đây là hồ tôn xi măng mình lót bạc, hồ này rộng khoảng 10 mét vuông. Mình chia ra nhiều dèo để nuôi cá. Bên ngoài này là Dumbo Red Tail. Giờ này mình nuôi cá lia thia. Còn giờ này mình nuôi gồng xanh Indo. Quay ngoài trời hơi khó thấy ha mọi người. Kế bên là Dumbo Red Tail. Hồ bên này mình cũng nuôi Dumbo Red Tail với cá bình tích.
Hồ này cũng 10 mét vuông. Đây là cá giống Dumbo già rồi mọi người. Để mình vớt lên cho mọi người coi Dumbo rất teo. Tại bơi to lắm nha mọi người. Đây là hồ xi măng lót gạch, mình nuôi full gòn. Thank you.
Coi đen, ghi bông, tay bơi bướm. Cá mình nuôi không oxy ngoài trời. Cá khỏe quá chừng. Còn đây là hồ Yellow Snakin. Lên cho mọi người coi nha. Cá thủy sinh. Trong đây là mấy hồ mình nuôi cá con. Đây là hồ nuôi bò bo của mình nè mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video. Mọi người thấy video hay thì hãy cho mình một like và đăng ký ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.